Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm trước có một bạn hỏi mình rằng Anh làm mê cung được không? ok, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm trò chơi mê cung chỉ trong 5 phút nhé. Xin mời các bạn đón xem. Đầu tiên, các bạn sẽ vào trang web này để tạo map. Thường thì nếu các bạn muốn làm đơn giản thì xin để kích cỡ 10 x 7 để vừa với kích cỡ trong sticker nhắc nha. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại sticker nhắc nha. Các bạn xóa giúp mình con mèo Silver Duck một, rồi sau đó chọn Chusian Silver Duck rồi ấn vào phần bên để tạo nhân vật mới nha. Tiếp đến các bạn hãy nhập hình ảnh mê cung vừa tạo vào Builder Duck bằng cách chọn Upload Builder Duck nhé. Sau đó các bạn hãy phóng to làm sao cho phù hợp với trò chơi nha. Tiếp theo các bạn sẽ đặt vị trí xuất phát của nhân vật. Do mỗi người thì sẽ có một loại mê cung khác nhau nên các bạn sẽ để nhân vật vào vị trí xuất phát, thường hay đặt ở trên nha. Tiếp theo đó là điều khiển nhân vật. Các bạn hãy nhớ quy tắc sau để sử dụng lần sau nhé. Đối với trò chơi mê cung lần này thì mình sẽ để nhân vật di chuyển một khoảng là 5 nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ thử. Tuyệt vời không mặt trời các bạn ơi. Như mình đã nói, mình sẽ đặt vị trí xuất phát dựa trên vị trí 10 vậy lúc nãy, để khi bắt đầu trò chơi nhân vật sẽ bắt đầu từ điểm xuất phát. Bây giờ mình sẽ TC cho các bạn xem nha. Ngon luôn các bạn ơi. Cuối cùng đó chính là phần xử lý thắng cuộc. Các bạn sẽ ấn Chusian Silver Duck và chọn nhân vật Golden Flag để làm điểm về đích nha. Các bạn nhớ chỉnh kích cỡ của Golden Flag là 70 để vừa với mê cung nha. Sau đó các bạn đặt vị trí của Golden Flag ở điểm về đích nha. Quay trở lại với nhân vật chính, chúng ta sẽ sử dụng Black Button Team để game kết thúc đến khi về đích nha. Chúng ta sẽ làm màn chiến thắng khi chúng ta về đích bằng cách chọn Chusian Silver Duck rồi chọn bên để tạo nhân vật mới nha. Các bạn sẽ viết chữ You Win, rồi trang trí tùy thích nếu cần nha. Các bạn chú ý để vị trí 10 và Y của nhân vật bằng không để nó ở vị trí trung tâm nha. Trở về nhân vật chính, chúng ta sẽ sử dụng Black Pearl Casime sức 1 để thông báo về đích nha. Rồi chúng ta sẽ quay lại với màn You Win lúc nãy rồi chúng ta sẽ sử dụng Black ẩn khi bắt đầu trò chơi nha. Tiếp đến chúng ta sẽ sử dụng khi nhận mê sức 1 tỷ, rồi sau đó sử dụng Black hiện rồi kết thúc trò chơi nha. Và cuối cùng thì xin chúc mừng bạn, bạn đã hoàn thành trò chơi mê cung siêu đơn giản chỉ trong 5 phút rồi. Nếu các bạn thích video này hãy like, subscribe, đắp và chia sẻ với mọi người để đón chờ thêm nhiều video hấp dẫn nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại.